Tô quân, tô quân, tô quân. Hồi nãy anh vô anh mua nước, cái anh mua xong cái anh lấy thêm nước đá của chú anh chị, cái anh bỏ anh đi te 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 ra ngoài luôn. Mình nói chơi xong trả tiền á, anh cũng đi te te luôn. Giờ này đi đâu hả trời? Thì mình đi trên đường á, thì mình gặp một người đàn ông ngồi cặp mé lộ nè cô chú anh chị. Thấy cái cử chỉ của anh lạ lắm cô chú anh chị. Anh ngồi đó anh ăn cái gì kìa. Thì bên cạnh anh có rất là nhiều đồ nha. Mình lại mình hỏi anh coi anh đi đâu à? Anh ngồi đây làm gì ạ? Giờ anh đang đi đâu? Anh đi đâu? Anh ngồi đang ẩu gì chị? Em thấy anh quải đồ quá trời luôn. Nhà nó đâu? Chị em hỏi rồi. Anh này mình đoán độ chắc khoảng ba mấy tuổi của chú anh chị. Thấy anh xách quá nhiều đồ luôn này. Anh nói chuyện được không? Anh đi đâu mà thấy anh xách đồ nhiều như vậy? Cái đồ nhất không? Cái cử chỉ của anh kìa cô chú anh chị. Mình hỏi thì không có trả lời, mà cái tay anh ngồi quán ngoắt vậy đó. Nói chuyện chút em cho tiền ha. Ừ. Xích vô đây nè anh, ngồi xuống đây nè. Xích vô đây đó xe không à. Sát vô. Anh lấy cái gì vậy đó? À, ổi. Cho mình cho tiền anh thử anh lấy không? Anh, em cho tiền nè. Anh. Tiền. Ừ. Cái anh này giống như cái anh mà mình quay lúc trước vậy đó cô chú anh chị. Giống như là người Khmer vậy đó.
Đây cái áo gió của anh kìa, mặc chắc cũng lâu ngày lắm rồi. Dưới hai bên cái áo của anh là anh nhét cái gì trong túi anh quá trời luôn, đóng luôn. Để mình quay cái mặt gần gần như đấy cô chú anh chị nhìn thấy, nếu mà người thân có ai đi thất lạc á. Chắc mình nghĩ là mùng mền của anh đó cô chú anh chị, với đồ mặc của anh. Thì buổi sáng mình đi Cao Lãnh, mình đang chạy về mình mới gặp anh, thì cũng gần tới nhà mình rồi. Gặp anh ngồi ở đây nè, giờ này cũng khoảng 10 giờ mấy rồi, 11 giờ cô chú anh chị. Ngồi cái anh quá trời hôi luôn rồi. Xe không anh ngồi ngay chỗ đó ta, cái đường này nhỏ nữa. Nhà anh ở đâu? Mình hỏi là không nói chuyện đâu cô chú chị. Mà cái biểu hiện của anh lạ lắm, cái tay anh quẩy quơ chứ. Chắc anh đi mệt hay gì ở dưới đó bụng hay gì cô chú anh chị. Anh ngồi đó anh lấy mặn anh ăn kìa. Này chắc ai cho anh hay vậy. Cái áo phát của anh nó đen thùi lùi luôn rồi. Nhà anh ở đâu? Hiểu em nói gì không? Chắc anh không hiểu mình nói gì đâu cô chú anh chị. Cũng nhìn vậy đó chứ anh không hiểu. Quá trời xe lớn luôn mà anh ngồi chỗ này nè trời. Xe nó chạy sát không cô chú anh chị. Nguy hiểm quá. Anh phát tay mình vậy đó.
kêu anh ngồi xích vô thì anh không chịu ngồi. Ngồi xích vô mé nè anh, xích vô mé, ấy xe không à. Nhà anh ở đâu? Nhà anh đâu em chở anh về nè. Biết nhà mình ở đâu không? Cho tiền thì biết bỏ túi của chú anh chị, mà không biết có xài không, mà thấy 4 cái túi gì đâu mà nó đội một cục lừ luôn rồi. Không biết anh nhắc cái gì trong đó mà nó hai bên nó cứ ngắt luôn, rồi dưới áo đồ của anh nó dơ. Anh ngồi đây xe quá trời anh ơi, vô trong mé ngồi anh ơi. Vậy chứ có phích nước mà nó từ chú anh chị, phích nước đồ. Rồi tối anh ở đâu? Anh đi gì rồi tối anh ở đâu em? Hỏi không bao giờ trả lời luôn. Hiểu mình nói không biết. Giờ anh đi hay gì? Lấy nữa. Có dẫm vào trống này kìa chú anh chị. Có cái dẫm ở trống nữa. Đói bụng không? Em chở anh đi ăn cơm ha. Chịu không? Em thấy có cái võng trống, còn ở dưới thì không biết cái gì. Ở đây là cái đoạn đường Kinh 13 mà về đường về Cao Lãnh á, cô chú anh chị. Thì cô chú anh chị có ai quen anh này không? Nếu mà người thân có ai mà đi thất lạc đó thì dài xuống cái đoạn đường này kiếm anh ha. Chắc mình nghĩ anh cũng quẩn quẩn ở đây không à, chứ không có đi đâu xa đâu. Anh tên gì? Anh biết anh tên gì không? Hỏi không trả lời, ngồi đó ăn không. Lấy cái tay quắt quắt vậy đó cô chú anh chị. Ở đây không có nhà, phải có nhà nào mà lỡ mình hỏi biết anh này không. Ngồi khúc này cũng không có nhà cửa gì trơn cô chú anh chị. Tuốt trên kia chứ. Anh có vợ chưa? Anh có vợ chưa?
Cô chú anh chị mình đoán coi cái anh này là người Khmer hả, người Việt cô chú anh chị? Thì mình thấy anh là giống người Việt nhiều hơn. Chắc nghĩ là chắc anh bị ảnh hưởng bên dây thần kinh á, nên anh không có nói chuyện được cái gì. Anh ngồi sát vô gốc cây nè, ngồi ở đây xe không à, sát vô đây nè anh. Vậy là anh hiểu em nói hả? Anh ngồi sát vô đây nè, xe. Đây, sát vô đây. Đây nè. Vô đây nè anh. Đó xe không à, đây mát nè. Vô đây nè. Vậy là anh hiểu em nói hay gì? Anh tên gì? Nhiêu tuổi rồi? Nhà mình ở đâu anh? Nói đi đừng người nhà của anh đón anh về. Thì mình thấy anh mặc cái áo lính nè, với cái nón cũng nón lính luôn, quần thể dục màu đen. Chắc ngày cũng lâu ngày anh không có tắm hay vậy cô chú anh chị, nên mình thấy áo của anh với cái nón đồ nó dơ dữ lắm rồi. Ông anh này chắc hiểu mình nói nè. Nói áo cái là anh giật áo rồi. Bây giờ anh ăn xong rồi anh đi đâu? Để coi anh ăn xong rồi anh đi đâu nha cô chú anh chị. Cái tay anh bị gì mà anh bó hả? Thấy anh cái cử chỉ anh lạ quá thôi chú nhỉ. Đi hả anh? Cái quần của anh mặc con tụt lút dưới luôn rồi.
Em ngồi cái quân kìa cô chú anh chị. Để coi ảnh đi đâu, mà để mình đi theo ảnh coi ảnh đi đâu hả cô chú anh chị. Mình thấy anh đi mà anh quải cái bao mà cái quần anh tuột luôn kìa cô chú anh chị. Tới dưới luôn kìa. Anh kiếm quán hay gì vậy? Anh kiếm quán ăn cơm hay vậy? Uống nước nè, vô đây nè. Đây nè, quán nước nè anh. Anh ai chủ quán à? Đâu kêu chủ quán hỏi thử anh nói chuyện không? Nãy giờ hỏi anh không nói chuyện. Thấy lạ quá. Anh lại quán anh mua nước thì cô chú anh chị. Mua coi ổng mua gì. Mua nước đá không hả anh? Anh biết dùng mua nước đá rồi chú anh chị. Thôi chị nó hỏi anh coi em nước đá hay cái gì nữa. Anh nói chuyện không? Nãy giờ em hỏi quá trời luôn mà anh không nói chuyện. Nước đá hả? Đập đá hả? Uống gì không nói luôn. Hỏi thôi. Uống chai nào chị? Uống chai nào? Đi đi. Cái tay anh quất vậy đó chứ thấy không nói chuyện. Em cũng mới gặp anh Đắng á. Đi quay ổng hả? Uống chai nào chỉ để ở đây. Uống cái nào anh? Em cũng không biết nữa. Nãy giờ em hỏi mà ảnh không có trả lời. Em không biết nữa. Nè. Phải không? Phải cái đó không? Rồi. Chim đó nó bao nhiêu được rồi. Được rồi. Cây mũ hay gì? Có gì? Có phút mà. Anh lấy cái gì nữa? Hỏi anh lấy gì? Được rồi, có gì nữa đâu. Hồi nãy em gặp ngồi đằng kia là ăn mặn. Ăn 5 số trái gì đó mà em hỏi quá trời luôn không nói chuyện. Rồi cho tiền thì lấy. Chắc uống nước này cho miễn phí nè. Cái cảnh này miễn phí nè. Trời, làm từ thiện đi chị ơi. Nước này miễn phí đi. Bây giờ anh uống đi đâu? Hỏi là chị hỏi thứ rồi. Nhà anh đâu? Uống rồi đi đâu? Hả? Uống rồi đi đâu? Chị chủ quán hỏi. Đi đâu nữa? Không trả lời. Em hỏi nãy dữ dằn luôn mà không trả lời. Quải cái bao đâu rồi? Bột đồ của ổng rồi. Đang trước rồi. Uống nữa hay gì mà? Hỏi nó uống nữa hay gì mà? Nữa. Hả? Nước đá gì anh? Ủa sao anh nói chuyện được mà sao anh không nói chuyện? Chỗ đó lạnh vô đó. Chị nghe không? Là để ngày vô thêm. Để thêm vô. Khát nước. Em qua em giúp đỡ anh mà sao anh không chịu nói chuyện? Đi theo vậy hoài hay sao mà? Đâu có em mới gặp mà. Bây giờ đi theo nữa. Đâu có. Chút em quay chút em về. Đây.
Không trả tiền ta hả? Thử. Thôi thử rồi. Có tiền không? Có trả tiền ta không? Vậy đó, đi đó. Không có mà bệnh đó, cái bệnh của mình. Thì bởi mới nói chuyện được đó. Kêu bỏ đá vô thêm. Có bệnh trong mình. Có bệnh trong mình, không biết bệnh gì. Khổ. Mới vô ngồi nghỉ mệt đi anh. Trời nắng này mà anh lội đi vậy. Lắc đầu. Gì nữa? Biết. Mình biết chứ. Khát nước chứ. Dạ. Không trả tiền đi luôn ha. Nhìn kìa, mặc cái quần kìa. Có gì? Đàn ai à? Trời ơi, đi đâu mà xách cái bao quá trời, xách cái bao luôn, rồi dưới quải xách cái tụng nữa kìa. Giờ anh ghé nữa rồi cô chú anh chị. Hồi nãy mình hỏi anh trả lời, chứ không phải mà anh không biết nói chuyện. Trời ơi, cái quần tuột lên tuột xuống kìa. Biết giờ anh đi đâu nữa. Nhìn kìa. Để mình quanh đây. Rồi cái quần tuột luôn rồi. Nó làm cử chỉ kìa. Giờ mình đi đâu vậy anh? Anh đi chưa được 10 mét nữa là anh nghỉ nữa rồi. Không biết anh đi đâu nữa. Hồi nãy anh vô anh mua nước, cái anh mua xong cái anh lấy thêm nước đá của chú anh chị. Cái anh bỏ anh đi te ra ngoài luôn. Mình nói chơi sao không trả tiền á, anh cũng đi te luôn. Giờ này đi đâu hả trời? Đi thì quá trời quải luôn, cái bao đó cái gì trong đó mà nặng dữ lắm hay vậy? Mình thấy cái bao đó nó nặng luôn á cô chú anh chị. Hồi nãy là anh dỡ cái lớp trên là mình thấy có cái võng ở trong. Mình cũng không dám mà dỡ hết cái dỡ ra để mình xem nữa.
Chắc anh này là cái chân cá đó anh nghỉ mệt. Hết sức cái quần của anh luôn kìa. Tô quân, tô quân, tô quân. Sao không gán đi chút xíu lên đó là nghỉ mệt anh. Mình cũng không dám lại gần anh đó cô chú anh chị. Tại mình không biết anh này sao. Ôi ôi, có chục lớp quần ở trong đó kìa. Ở dưới đó là chú anh chị, dưới cái giò anh kìa. Mấy cái quần nó thòng dưới đó kìa. Nghỉ mệt chút đi anh, có bóng mát nè. Anh thấy bụng không? Mua cơm anh ăn nha. Không nói chuyện mà cái tay cầu quắt con mắt vậy đó. Chắc mình nghĩ là anh này đi tới đâu là ngủ tới đó luôn quá cô chú anh chị. Có dầu gió nữa kìa cô chú anh chị. Dầu Thái nào hoàng. Quá trời nắng rồi. Thôi vậy Tấn cũng xin kết thúc video nha cô chú anh chị. Trời thì cũng quá trời nắng rồi, mình đứng ngoài nắng rồi. Bây giờ thì hữu duyên thì gia đình anh thấy ở trên video này thì đón anh về. Thì cũng thì điện Tấn thì Tấn chỉ cái đoạn đường để kiếm anh, chứ anh loại này cũng không biết anh chính xác là ở đâu nữa cô chú anh chị. Mình nghĩ loại không xa đâu. Tại vì anh quải một cái bao nè, với một cái tụng nữa. Anh đi khoảng chừng chục mét là anh nghỉ mệt rồi. Chục mét là anh nghỉ mệt.